ជាងងាកទៅមើលព័ត៌មានជាបន្តទៅទៀតនេះផងដែរចា៎គឺនៅក្នុងឱកាសតាំងពីពណ៌ស្ដីអំពីដំណើរឆ្ពោះទៅកាន់ភាពជោគជ័យនៅក្នុងអាហាររូបករណ៍របស់សិស្សនិស្សិតចា៎ ngày nay cứ sờ là anh đã thuê anh mày căng bao giờ cứ mà tăng thì qua tẹt to nằng một chia đại thang nơi sờ là bao giờ miên sờ là bao giờ miên nhà bị xa máy ông lễ chân hay nằng computer hay dương nằng đó là hai rụp co đó sơ sang rồi sơ đại qua cho mua cha pi pin to từ ok hay sờ là giống miên bay ti tán cứ sa kha thôn cứ nơi mai sự tốn sa kha ti pi cứ nơi tua cốt hay nằng sa kha ti bay cứ nơi chặn rè ai dương một đo bò miền ấy cứ dương miền chai chun sticker hay là brochure hay miền chia vật thổ nữa sao vậy mềm con sẽ còn mà xua bò miền nó lại dương bàn ok học con chọn nhiệt tiền chắc ngay nãy cứ dương mà sắp say bò miền đẹp to năng sả dương còn ba sa kha thôi mấy cứ sả anh đã thuê em lại càng dương ba sa kha nơi sa kha chẳng hề đại miền phía xa ông lấy máy chân hay cổng tờ hay dương miền đó là hà rụng co đó con sơ đáy cứ đập ram phía rối xâm rạp hà rụng co đập ram phía rối xâm rạp con sơ pi nế mập hay phía rối xâm rạp con sơ bay nế nâng mập hay ram phía rối xâm rạp buôn nế cho chung mua láng tờ ok hay miền xâm rạp phía xa ông lấy vinh cư mập hay ram phía rối xâm rạp con sơ quạt cho chung mua không bê pi nế sang sập ram phía rồi, sầm ram con sơ bay nè, nằng hà sập phía rồi, sầm ram con sơ buôn nè, sầm ram quạt pe quạt cho chmu không pe tẩm mùi, sầm ram dạ thuê ông để căng xong, lại ram đo con sơ, ai quạt không phải người dân hay, sầm ram dân, lỡ sầm ram dân miền stang đa hay miền xa, chìm nén chờ nước nông nắng, cứ ai quạt ai mà cho chmu nơi sầm ram dân tới đồng bay còn ban châu hiền phía xa của sả dương ở miền sông đá hay ở bản tô sắp xa dương cứ xa hay miền hà sắp phía hay dương miền tây bắc nơi không năng sẹo ok ông con chờ chất tu sinh cái chân chất ti group sầm rạp bẹt ti mũi không ca chụp đẹp chun bờ miền sẽ tất cả chết các bạn ở tìm mình chấp phải vẽ cây dương nhom năng chụp đẹp chun tẹt tông tận năng bờ miền sẽ tất cả an trạch chết cái nạp bên đi sông cạn nhà sầm rạp mới pleasant.